Pháp vương vô thường tôn tam giới, vô luân thật thiên nhân chi đạo sư, tự sinh chi tự phù. Nhất niệm quy nghi năng diệt tam kỳ nghiệp, xưng dương nhược tan thán đức kiếp bạc năng tần. Nhân tam đan lễ nam mô tần hư không biện pháp giới, quá hiển vị lai thập phương chư Phật. Tôn pháp hiền thánh tăng thường trụ tam bảo. Nhân tam đan lễ nam mô ta bà giáo chủ điều ngự bổn sư thích ca mâu ni Phật. Đương lai hà sinh di lặc tôn Phật, đại trí văn tu sư lời Bồ Tát, đại hạnh phổ hiền Bồ Tát linh Bồ Tát. Nhân tam đan lễ nam mô Tây phương cực lạc thế giới, đại từ đại bi a di đà Phật, đại bi quan thế âm Bồ Tát, đại thế chí Bồ Tát, đại nguyện địa tạng vương Bồ Tát, thân tình đại hải chúng Bồ Tát. Tên khẩu nghiệp chân ngon tu rì mang tu rì ta bằng tu rì mang tu rì ta bằng tu rì mang tu rì ta bằng. Tình tam nghiệp chân ngôn an ta phá ba phá truất đa ta phá đàn ma ta phá ba phá truất bồ ham an ta phá ba phá truất đa ta phá đàn ma ta phá ba phá truất đồ ham an ta phá ba phá truất đa ta phá đàn ma ta phá ba va truân đồ ham an phổ địa chân ngôn nam mô tam man đa một đà nam man đô rô địa ri ta bằng nam mô tam man đa một đà nam an đô rô địa ri ta bằng nam mô tam man đa một đà nam man đô rô địa ri ta bằng phổ cùng dương chân ngôn an nga năng tam bà và Việt nhân ra ngông an nga năng tam bà và Việt nhân ra ngông an nga năng tam bà và Việt nhân ra hồng. Phụng thịnh bát kim cang, phụng thịnh thân trừ tai kim cang, phụng thịnh bích độc kim cang, phụng thịnh huynh tuy cầu kim cang, phụng thịnh bạch tình thủy kim cang, phụng thịnh sinh thân hỏa kim cang, phụng thịnh tình trí tai kim cang, phụng thịnh tự hiện kim cang, phụng thịnh đảnh kim cang quyến Bồ Tát, phụng thịnh kim cang sắt Bồ Tát, phụng thịnh kim cang ái Bồ Tát, phụng thịnh kim cang ngự Bồ Tát, văn khệ thủ tam giới tôn quy mạng thập phương Phật. Ngã kim phan hoàng huyền trí tùng kim cang kinh, thường bảo tư trọng ân hà tế tam đô khổ nhược hữu kiên văn giả
Ân Phan Bồ Đề tâm tần thử nhất bảo thân đồng sinh cực lạc quốc văn hà đắc trường thọ. Kim cang bất hoại thân phục dị hà nhân duyên đắc đại kiên cổ lực văn hà ngư thử kinh cứu cánh đau bị ngàn. Nguyện Phật khai vi mân quảng vì chúng sanh thuyết trí. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Vô thường thầm thâm vi diệu pháp bá thiên vạn kiếp nan tao ngộ. Ngã kim kiến văn đắc thọ trì quyền dạy Như Lai chân thiệt nghĩa. Nam mô Kỳ Viên Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Kỳ Viên Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Kỳ Viên Hội Thượng Phật Bồ Tát. Kim cang ban nhà ba la mật kinh đời diệu tần tám tạng pháp sư cứu ma la thập dịch. Như thì ngã văn nhất thời vận tài xã về quốc kỳ thọ cấp có đồng viên dự đại tỳ kheo chúng thiên nhị ba ngũ thập nhân câu nhị thời thế tôn thực thời. Trường trì bát nhập xã về đại thần khách thân kỳ thần trung thử đề khách di huyền chỉ bổn sứ phàm thực ngật thâu bát đại túc dị phu tòa nhi tòa. Thời trường lao tu Bồ Đề tại đại chúng trung tất tung tòa khởi thiên đàn hữu kiên hữu tất trước địa hiệp trưởng cung kính nhi bạch Phật ngôn hy hữu thế tôn Như Lai thiền hộ niệm chư Bồ Tát. Thiền phó chúc chư Bồ Tát Thế Tôn thiền nam tử thiền nữ nhân phát đa đầu đa la tam miệu tam Bồ Đề tâm văn hà ứng trụ văn hà hàng phục kỳ tâm. Phật ngôn thiền tái tu Bồ Đề như sở thuyết Như Lai thiền hộ niệm chư Bồ Tát. Thiền phó chúng chư Bồ Tát như kim đế tín tương vị như thuyết. Thiền nam tử thiền nữ nhân phát na đầu đa la tam miệu tam Bồ Đề tâm ứng như thì trụ như thì hàng phục kỳ tâm duy nhiên Thế Tôn nguyện nhào dục văn Phật cao tu Bồ Đề. Chư Bồ Tát mang ta đứng như thì hàng phục kỳ tâm sở hữu nhân thiệt chúng sinh chi loài nhược loạn sanh nhược thai sanh nhược thấp sanh nhược hóa sanh nhược hữu sắc nhược vô sắc. Nhược hữu tượng nhược vô tượng nhược phi hữu tượng phi vô tượng ngã giai linh nhập vô dư niết bàn dĩ diệt độ chi như thì diệt độ vô lượng vô số vô biên chúng sanh thiệt vô chúng sinh đắc diệt độ giả dị vô. Tu Bồ Đề nhường Bồ Tát hữu ngã tương nhân tương chúng sinh tương thọ giả tương từng phi Bồ Tát phụng thử tu Bồ Đề Bồ Tát ư pháp ứng vô sở trụ hành ư bố thí sở vì bất trụ sắc bố thí. Bần trụ thiên đương vị dụng và Bồ Thí tu Bồ Đề Bồ Tát ưng như thì Bồ Thí bất trụ ư tương hạ dị cố nhược Bồ Tát bất trụ tương Bồ Thí kỳ phương đấng bất khả tư lượng.
tu bồ đề ngư hỷ văn hà đông phương ngư không thả tư lượng phù phất giả thế tôn tu bồ đề nam tây bắc phương tử duy thường hà hư không khả tư lượng phù Phật giả thế tôn tu bồ đề Bồ Tát vô trụ tướng bồ thị phương đức diệu phúc như thị bất khả tư lượng tu bồ đề Bồ Tát đản ứng như sở giáo trụ tu bồ đề ngư hỷ văn hà cả di thân tượng kiến như lai phù Phật giả thế tôn bất khả di thân tượng đẳng kiến như lai hà di cố như lai sở thuyết thân tượng tức phi thân tượng phần cao tu bồ đề phạm sở ngưu tương giai thì hư vọng nhược kiến chư tướng phi tướng tức kiến như lai tu bồ đề bật Phật ngôn thế tôn văn như thì ngôn thuyết chương cổ sanh thiệt tình vô phần cao tu bồ đề mạc tác thì thuyết như lai diệt hầu hầu ngũ ba tuế hữu trì giới tu phương gia ngư thư chương cụ năng sanh tịnh tâm dị thử vi thiệt đường tri thị nhân bất nữ nhân phân nhị Phật tam tử ngũ Phật nhi trùng thiền căn di ngư vô lượng thiên vạn Phật sở trùng chư thiền căn văn thị chương cố nại dị nhân tâm sanh tình tình dạ tu bồ đề như lai tất tri tất kiến thì chư chúng sinh đắc như thì vô lượng phượng đức hạ dị cố thì chư chúng sinh vô phục tướng nhân tướng chúng sanh tướng thọ giả tướng vô pháp tướng diệt vô phi pháp tướng a di có thì chư chúng sanh nhược tâm tu tướng đắc vi trường ngã nhân chúng sinh thọ giả nhược thủ pháp tướng tức trước ngã nhân chúng sinh thọ giả a di cố nhường tu phi pháp tướng tức trước ngã nhân chúng sinh thọ giả thì cố bân ưng thu pháp bân ưng thu phi pháp dị thì nghĩa cố như lai thương thuyết như đẳng tỳ khéo tri ngã thuyết pháp như phiền du giả pháp thường ứng xạ hạ huống phi pháp tu bồ đề ngư ý vân hà như lai đắc a nầu đa la tam miểu tam bồ đề gia như lai hữu sở thuyết pháp gia tu bồ đề ngôn như ngã giải phần sở thuyết nghĩa vô ngưu định pháp dân a nầu đa la tam miểu tam bồ đề diệp vô hữu định pháp như lai khả thuyết hà dị cố như lai sở thuyết pháp giải văn khả thổ văn khả thuyết phi pháp sở dị giả hạ nhất thiết thiện thần giải dị vô vi pháp nhi hữu sai biệt tu bồ đề ý văn hà nhược nhân man tam tiên đại thiên thế giới thần bảo dị dùng bố thí thì nhân sở đăng vương đức ninh vì đa phụ tu bồ đề ngôn thầm đa thế tôn hà dị có thì phương đức tức phê phương đức tận na thì cổ như lai thuyên phương đức đa nhược phụng hữu nhân thử kinh trung thọ trì đại dị tư cú kế đăng vì tha nhân tuyệt kỳ vương thắng bị hạ dị của tu bồ đề nhật tiết chư phân cầm chư vật a nầu đa la tam miểu tam bồ đề pháp giải tung thư kinh xuất tu bồ đề sở vì phân pháp giả tức phi phân pháp tu bồ đề ngư ý văn hà tu đà ngoan năng tác thì niệm ngã đắng tu đa hoàn quả phụ tu bồ đề ngôn phất giả thế tôn hà dị cố tu đà hoàn dân vi nhập lưu như vô sở nhằm ban nhàn sang thân hương vị chúc pháp thì dân tu đa hoàn tu bồ đề ưu ý văn hà tư đà hàm năng tác thì niệm ngã đắc tứ đa hàm quả phụ tu bồ đề ngôn văn gia thế
là hàm tu bồ đề ý văn hàm a na hàm đăng tạng thí niệm ngã đắc a na hàm quả phụ tu bồ đề ngôn phật gia thế tôn hà gì cô ngã na hàm dân vi bất lai nhi thiệt vô bất lai thì cô dân a na hàm tu bồ đề ngư ý văn hà ngã la hán năng tạc thì niệm ngã đắc ngã la hán đạo phụ tu bồ đề ngôn phật giả thế tôn hà gì có thiệt vô pháp dân a la hán thế tôn dược a la hán tác thì niệm ngã đăng ngã la hán đạo tông vi trước ngã nhân chúng sinh thọ giả thế tôn phần thuyết ngã đăng vô trần tam bùi nhân trung tội vi đệ nhất thì đệ nhất lý dục ngã la hán thế tôn ngã ban tạng thí niệm ngã thì lý dục ngã la hán thế tôn ngã nhường tạc thì niệm ngã đắc ngã la hán đạo thế tôn tấn bất thuyết tu bồ đề thì nhào a la na la hành giả vì tu bồ đề thiền vô sở hành nhi dân tu bồ đề thì nhào a lan na hành phần cao tu bồ đề ý văn hà như lai tích tài nhiên đăng phần sở và mờ rờ đăng vu văn giả thế tôn như lai tài nhiên đăng phần sở pháp thiệt vô sở đăng tu bồ đề ý văn hà Bồ Tát trang nghiêm Phật độ phụ phân gia thế tôn na gì có trang nghiêm phân độ giả từng phi trang nghiêm thì dân trang nghiêm thì có tu bồ đề chư Bồ Tát mà nga tán nương như thì sanh thân tình tâm bất nương trụ sanh thân tâm bất nương trụ thính nương vì xung pháp sanh tâm mừng vô sở trụ nhị sanh kỳ tâm tu bồ đề thì như hữu nhân thân như tu di sơn vương nghị văn hàng hà thì thân vĩ đại phụ tu bồ đề ngôn thầm đa thế tôn hà gì cổ phần thuyết phi thân thì dân đại thân tu bồ đề như ăn hà trung sở hữu xa rồi như thì sa đăng hằng hà ý văn hà thì chữ hằng hà sa nín vì đa phụ tu bồ đề ngôn tâm đa thế tôn đàn chư hằng hà thường đã vô số hà huống kỳ sa tu bồ đề ngã kim thiệt ngôn cao như nhược hữu thiền nam tử thiền nữ nhân di thất đạo mạn nhị sở hằng hà sa số tam thiên đại thiên thế giới di dùng bồ thị đăng vượng đa phụ tu bồ đề ngôn thầm đa thế tôn phật cạo tu bồ đề dược thiền nam tử thiền nữ nhân thư kinh trung đại chỉ thọ tri tự cũ kỳ đăng vì tha nhân tuyệt nhi đơ phượng đức thắng tiền phượng đức phong thứ tu bồ đề tùy thuyết thì kinh đại chỉ tư cũ kỳ đăng đương tri thư dự nhân tiền thế gian thiên nhân tu la giai ứng cùng dưỡng chư Phật tháp miếu hà huống hữu nhân tần năng thọ trì đọc tụng tu bồ đề đương tri thì nhân thần đầu tôi thượng đề nhân ngầu chi pháp nhường thì kinh thiên sở tài chi dự từng vi hữu Phật nhường tôn trọng đề tự nhị thời tu bồ đề bần Phật ngôn thế tôn đương dân tự kinh ngà đăng văn phùng trì Phật cao tu bồ đề thì kinh nhân duy kim cang bát nhà ba la mật thì dân dĩ thì dân tự như đương phùng trì rồi di giang tu bồ đề phần thuyền ban nhà ba la mật tức phi bát nhà ba la mật thì dân bát nhà ba la mật tu bồ đề ngư ý văn hà như lai hữu sở thuyền
pháp phụ tu bồ đề bạch Phật ngôn Thế Tôn Như Lai vô sở thuyết tu bồ đề ư ý vân hà tam thiên đại thiên thế giới sở hữu vi trần thị vi đa phụ tu bồ đề ngôn tâm đa thế tôn tu bồ đề như vi trần Như Lai thuyết phi vi trần thì dân vi trần Như Lai thuyết thế giới vi thế giới thì dân thế giới tu bồ đề ư vân hà cả dị tam thập nhị tượng kiến Như Lai phù phất giả thế tôn bất khả dị tam thập nhị tượng đắc kiến Như Lai hà dị cô Như Lai thuyết tam thập nhị tượng tân thì vi tượng thì dân tam thập nhị tượng tu bồ đề nhược hậu thiền nam tử thiền nữ nhân dị đẳng hằng hà sa đẳng thân mạng bố thí nhược phục hữu nhân nữ tử kinh trung Này chi ta trì tự cu kê đẳng vì tha nhân tuyệt kỳ phước thầm ta nhị thời tu bồ đề văn tuyệt tùy kinh tâm giai nghĩa tu thế lệ bi cấp nhi bạch Phật ngôn hi hữu thế tôn Phật tuyệt như thị tầm tâm kinh điển Ngã tông tinh lai giờ đăng huê nhãn vì tầng đăng văn như thì chí kinh thế tôn nhược phục hữu nhân đăng văn thì kinh tinh tâm thân tình tương sanh thiền tương tương tri thì nhân thần đầu đệ nhân ngộ công đức thế tôn thì thiền tượng giả tương thì vi tượng thì có Như Lai thuyết nhân thiệt tượng thế tôn ngã kim đắc văn như thì kinh điển tình dài nó trì văn tung vì nan nhường tương lai để hầu ngủ ba tuế kỳ hầu chúng sanh đăng văn thì kinh tình giải thọ trì thì nhân tấn vi để nhất ni hữu hà gì cố thì nhân vô ngã tượng vô nhân tượng vô chúng sanh tương vô thọ già tương sở gì già ngã tương tân thì vi tượng nhân tượng chúng sinh tương thọ già tương tức thì phi tương hà gì vô lý nhất thiệt chư tượng tức danh chư Phật Phần cao tu bồ đề như thì nhược phương hộ nhân đăng văn thì kinh bạch bộ bạch uy đương trí thì nhân thầm vi nghi hữu hà dị cổ tu bồ đề Như Lai tuyển đề nhất ba la mật tức vi đề nhất ba la mật thì dân đề nhất ba la mật tu bồ đề nhận dụng ba la mật Như Lai thuyết phi nhận dụng ba la mật thì dân nhân nhung ba la mật hà gì có tu bồ đề như ngà tinh vì ca lời vương cát triệt thân thế ngà ư nhi thời vô ngà tượng vô nhân tượng vô chúng sinh tướng vô thọ gia tương a di cổ ngã ngư vàng tinh tiền tiết di dài thời nhược hữu ngã tướng nhân tượng chúng sinh tướng thọ gia tướng ngưng sanh sanh hành tu bồ đề ngư niệm quả gương ngô bà thế tăng nhân nhung tiên nhân ư nhị sự thế vô ngã tướng vô nhân tướng vô chúng sinh tướng vô thọ già tướng thì vô tu bồ đề Bồ Tát đương ly nhân thiện tượng phản đa nâu đa la tam miểu tam bồ đề tâm bát nâng trụ sắc thân tâm bát nâng trụ thính thương vì chúng pháp sanh tâm ứng vô sanh sở ứng vô sanh vô sở trụ tâm dương tâm trụ tức vi phi trụ thì cổ phần thuyết Bồ Tát tâm bát nâng trụ sắc bồ thị tu bồ đề Bồ Tát vì lời nghịch nhân thiệt chúng sinh của ngân như thì bồ thị Như Lai thuyết nhất thiệt chư tượng tức thì phi tưởng hữu thuyết nhất thiệt chúng sanh tức phi chúng sinh tu bồ đề Như Lai thì chân ngự già thiệt ngự già như ngự già bất cuồng ngự già bất gì ngự già tu bồ đề Như Lai sở đắc pháp pháp vô thiệt vô hữu tu bồ đề
nhường Bồ Tát tâm trung pháp nhi hành Bồ Thị như nhân nhằm bản thân vô sở kiến nhường Bồ Tát tâm trụ pháp nhi hành Bồ Thị như anh hữu một nhật quang minh chiếu kiến chúng sắc tu Bồ Đề đương lai chi thể nhường hữu thiện năng tơ thiện tử nhân năng ngư thơ kinh thọ tri động tùng tức vi như lai Phật trí tuệ tất tri thì nhân tất kiến thì nhân dài đăng đăng đầu vô lượng vô biên công đức tu Bồ Đề nhược hữu thiện nam tơ thiện nữ nhân nhật văn dị hằng hạ sa đẳng thân Bồ Đề trung nhật phần lục dị hằng hạ sa đẳng thân Bồ Đề Hậu nhân văn diệm dị hằng hạ sa đăng thân Bồ Thị như thị vô lượng bá thiên văn đức kiệt dị thân Bồ Thị nhường phổ cửu nhân văn đờ kinh điện tịnh tâm bất nghịch thị kỳ phước tăng bi hà huống thở tạ Thọ trì đồng đồng vì nhân giai tuyệt tu Bồ Đề dị yêu ngôn chi thì kinh hữu bất khả tư nghị bất khả xứng lượng vô biên công đức Như Lai vì phát đại thừa giả thuyết vì phát tối thường thừa giả thuyết nhường ngôi nhân năng đo trì đồng tùng hoàng vị nhân thuyết Như Lai tất tri thì nhân tất kiến thì nhân giai đắc thần tù bất khả tư bất khả xứng vô ngữ biên bất khả tư nghị công đức như thì nhân đăng tăng vi hà đảm Như Lai a nâu đà la tam miêu tam Bồ Đề hạ di cổ tu Bồ Đề nhược nhạo tiêu vam gia trưởng ngà kiến nhân kiến chúng sinh kiến thọ giả kiến từng ngư thử kinh bất năng từng thọ đồng tông vì nhân giai thuyết tu Bồ Đề tài tài dư nhược hữu tự kinh nhất địa thế gian thiên nhân tu la ứng cúng dường Đường tri tư dự đừng vi nhị thả vâng giai công kính tăng lệ vi nhiều dị chư hoa hương nhi tán kỳ sự phùng tử tu Bồ Đề nhược phùng nam thiền nam tử thiền nữ nhân thọ tri độc cùng tử kinh nhường vi nhân kinh tiền tỷ nhân tiên thể tội nghiệp ưng đoàn ngang đào dị kim thể nhân kinh tiền cổ tiên thể tội nghiệp tưng vi tiêu diệt tương đắc ngã nầu đa la tam miểu tam Bồ Đề tu Bồ Đề ngã niệm quá khứ vô lượng ngã tăng kỳ nghiệp tự nhiên đăng Phật tiền đăng trì bát bá tư tiên vạn đức na do tha chư Phật tất giai cũng dường thừa sự vô không quả giả nhường vùng ngữ nhân ngờ bàn thể năng thọ trì đồng cùng thử kinh sở đăng công đức ngã sở cũng dường chư phần công đức bá phần bất cầm nhân tiên và đức phần đại dị toán số đi dù sở bất năng gặp tu Bồ Đề nhường thiền năng tơ thiền nữ nhân ngẫu mạt thể ngẫu thọ trì đồng cùng thử kinh sở đăng công đức ngã nhược cụ thuyết giả hoặc hữu nhân văn tâm tắc hoảng loạn hồ ghi bất tín tu Bồ Đề đương tri đi kinh nghĩa bất khả tư nghị qua bao diệm bất khả tư nghị nhị thời tu Bồ Đề bật Phật ngôn thế tôn tiền nam tơ tiền nữ nhân và đa nầu đa la tam miêu tam Bồ Đề tâm phân hạng tù Vân ngang vùng kỳ tơ vân cao tu Bồ Đề thiền nam tơ thiền nữ nhân phạt đa nâu đa la tam miểu tam Bồ Đề tâm gia đương sanh như thì tâm ngã ngông hiện đồ nhất tiết chúng sinh hiện đồ nhân thiên chúng sanh di nhi vô ngờ nhân chúng sinh thiệt diệt đồ gia ngã dị cổ tu Bồ Đề nhược Bồ Tát hữu ngã tướng nhân tướng chúng sinh tướng thọ già tướng tức vi Bồ Tát trời di gia ngã tu Bồ Đề thiệt vô ngờ pháp phạt đa nầu đa la tam miêu tam Bồ Đề
tâm gia tu bồ đề ý văn hà Như Lai nhiên đăng Phật sở và đăng đầu đà la tam miếu tam bồ đề phụ phân gia thể tôn như ngã giải Phật sở tuyên nghĩa phần nữ nhiên đăng Phật sở vô hữu pháp đắc đầu đà la tam miếu tam bồ đề Phật ngôn như thì tu bồ đề thiện vô ngơ và Như Lai đăng đầu đà la tam miếu tam bồ đề tu bồ đề nhiệt hữu pháp Như Lai đắc đầu đà la tam miếu tam bồ đề giả nhiên đăng vạn tăng văn giờ ngà thọ ký nhờ Như Lai thể đường tăng tăng văn hiểu thích ca mâu ni dị thiệt vô ngơ và đăng đầu đà la tam miếu tam bồ đề thì cố nhiên đăng Phật giờ ngà tát thọ ký tăng thì ngôn như Như Lai thể đường tăng tăng văn hiểu thích ca mâu ni hà di cố Như Lai gia tức chư pháp chư nghĩa nhược hữu nhân môn Như Lai đăng đầu đà la tam miếu tam bồ đề tu bồ đề thiệt vô ngữ pháp văn đăng đầu đà la tam miếu tam bồ đề tu bồ đề Như Lai sở đăng đầu đà la tam miếu tam bồ đề thì trung vô thiền mong thì có Như Lai thuyết nhân thiên pháp giai thì văn pháp tu bồ đề sở ngôn nhân thiên pháp giả từng phi nhất thiết pháp thì cố dân nhất thiết pháp tu bồ đề thì như nhân thân đường đại tu bồ đề ngôn thể tôn Như Lai thuyết nhân thân trường đại tức vi phi đại thân thì dân đại thân tu bồ đề Bồ Tát diệt như thì nhường tăng thi ngôn ngà đương diện đổ vô lượng chúng sanh tâm ban dân Bồ Tát hà di cố tu bồ đề thiệt vô ngơ pháp dân vì Bồ Tát thì cố Phật thuyết nhất thiết pháp vô ngã vô nhân vô chúng sanh vô thọ giả tu bồ đề nhược Bồ Tát tăng thi ngôn ngà đương trang nghiêm Phật độ thì bậc dân Bồ Tát hà di cố Như Lai thuyết trang nghiêm Phật độ giả tức phi trang nghiêm thì dân trang nghiêm tu bồ đề nhường Bồ Tát thông đan vô ngã phạm giả Như Lai thuyết dân chân thì Bồ Tát tu bồ đề ý văn hà Như Lai hữu phục nhãn phụ như thi thể tôn Như Lai hữu dung nhãn tu bồ đề ngư ý văn hà Như Lai hữu thiên nhãn phụ tư thi thể tôn Như Lai hữu thiên nhãn tu bồ đề ngư ý văn hà Như Lai hữu huệ nhãn phụ như thi thể tôn Như Lai hữu huệ nhãn tu bồ đề ý văn hà Như Lai hữu pháp nhãn phụ như thi thể tôn Như Lai hữu pháp nhãn tu bồ đề ý văn hà Như Lai hữu Phật nhãn phụ như thi thể tôn Như Lai hữu Phật nhãn tu bồ đề ý văn hà Như hằng hà trung sơ hữu sa văn thuyết thì sa phu như thi thể tôn Như Lai thuyết thì sa tu bồ đề ý văn hà như nhân hằng hà trung sơ ngẫu ra ngẫu như thì sa đăng hằng hà thì như hằng hà sơ ngẫu ra sổ văn đế giới như thì ninh vi đa phụ thầm đa thể tôn Phật cao tu bồ đề vì sở quân đô trong sở ngầu trong ra nhờ can trong tâm Như Lai tánh tri hà gì có Như Lai thuyết chư tâm giai vi phi tâm thì danh vi tâm sở dĩ dạ hà tu bồ đề quá khứ tâm bất đà đắc hiện tại tâm văn khả đăng vì lại tâm văn khả đăng tu bồ đề ý văn hà nhược hữu nhân màn tam thiên đại thiên thế giới thất đạo dị dùng bồ thi nhân dị thì nhân duyên đắc được đa phụ như thi thể tôn đỡ nhân dị thì nhân duyên đăng vượng tâm đa tu bồ
phần gà dị cụ tung răng thân kiến vô văn gia thể tôn Như Lai bất nương dị cụ tung răng thân kiến dị dị cổ Như Lai thuyết cụ tung răng thân từng phi cụ túc răng thân thì dân cô tùng răng thân tô bồ đề ngư ý văn hà Như Lai khả dị cụ tung chư tượng kiên vô văn già thể tôn Như Lai bất ứng dị cụ tung chư tượng kiên hà dị cô Như Lai thuyết chư tượng cô tông tăng vi cô tông thì dân chư tượng cô tông tu bồ đề như văn vì Như Lai tác thì niệm ngã đương sở thuyết pháp mà tác thì niệm di có những nhân con Như Lai hữu sở tuyên pháp tầng vi bản phần bất năng giải ngã sở tuyên cô tu bồ đề thuyết pháp giả vô pháp khả thuyết dân thuyết pháp nhi đời huệ mạng tu bồ đề bật phần ngon thể tôn phà hậu chúng sanh lư vì lai thể văn thuyết tỷ phá sanh tín tâm phụ phất ngôn tu bồ đề vì những sanh phê ban chúng sanh gì cổ tu bồ đề chúng sanh già Như Lai thuyết phi chúng sanh thì dân chúng sanh tu bồ đề bật Phật ngôn thể tôn Phật đắc a nâu đa la tam điều tam bồ đề vì có ra đăng đa phần ngôn như thì tu bồ đề ngã a nâu đa la tam điều tam bồ đề đại chỉ vô ngô thiểu pháp khả đắc thì dân a nâu đa la tam điều tam bồ đề phong thờ tu bồ đề thì pháp bên đăng vô ngô cao ngã thì dân a nâu đa la tam điều tam bồ đề dị vô ngã vô nhân vô chúng sanh vô thọ giả tu nhất thiết thiền pháp tức a nâu đa la tam điều tam bồ đề tu bồ đề rơi ngon thiên phạm giả Như Lai thuyết từng vi thiền pháp thì dân thiền pháp tu bồ đề nhược tam thiên đại thiên thế giới trung sở hữu như tu di sơn vương như thì đẳng thất tu nhân tri dùng bồ đề nhường nhân dị tơ tam nhà ba la bẩn kinh đại dị tơ cô kể đặng thọ tri độc cùng vì tha nhân thuyết tiền vương đứng ba phần bất nhất ba thiên và đức phần này chi toàn số đi vô sở văn năng cầm tu bồ đề ngư ý văn hà như đẳng vật vì Như Lai tạng thi niệm ngã đương độ chúng sanh tu bồ đề mang tăng thi niệm hà dị cô thiên có ngô chúng sanh Như Lai độ già nhược câu chúng sanh Như Lai độ già Như Lai tức nhân chúng sinh thọ già tu bồ đề Như Lai tuyên hữu ngà già từng vi ngự ngà nhi phạm phu chi chân dĩ vi hữu ngã tu bồ đề phạm phu già Như Lai thuyết từng phi phạm phu thì dân phạm phu tu bồ đề ngư y văn hà khả dị tam thập nhị tượng quan Như Lai phụ tu bồ đề ngôn như thì dị thì tam thập nhị tượng quan Như Lai Phật ngôn tu bồ đề nhường gì tam thập nhị tượng quan Như Lai gia chuyển luân thần phương tân thì Như Lai tu bồ đề bật Phật ngôn thể tôn như ngã giải Phật sở thuyết nghĩa bất nương di tam thập nhị tượng quan Như Lai nhị thời thế tôn nhi thuyền kề ngon nhường gì răng kiên ngà di âm thân cầu ngà thì nhân hân tà đạo bất năng kiên Như Lai tu bồ đề như nhược tăng thì niệm Như Lai văn dị cổ tông tượng cổ đăng a nâu đa la tam điều tam bồ đề tu bồ đề mạc tăng thì niệm Như Lai bất dị cổ tông tượng cổ đắc a nâu đa la tam điều tam bồ đề tu bồ đề như nhượng tăng thi niệm vạn a nâu đa la tam điều
tâm gia thuyết chư pháp đoàn diệt mạt tác kỷ niệm ha dị cổ phát á nâu đà la tam miếu tam bồ đề tâm gia ngữ và bấn tuyên đoàn diệt tượng tu bồ đề nhược bồ tát di màn năng ngã ra đăng thế giới thân bao di dùng bồ thí nhược phụ ngụ nhân trí nhất thiết pháp cố ngã đăng thân nhân bồ tát đăng tiền bồ tát trợ đăng vương đăng a di cô tu bồ đề di chư bồ tát bất phương đức cô tu bồ đề bạch phật ngôn thế tôn văn hà bồ tát ban đo phương đức tu bồ đề bồ tát sơ tạng phương đức bát nâng tam trước thì cô huyết bát thọ phương đức tu bồ đề nhược thủ nhân ngôn Như lai nhường khử nhường tòa nhường hòa thì nhân bân giải ngã sở thiên nghĩa hà dị của Như Lai già vô sở tùng lai diệm vô sở hư của dân Như Lai tu bồ đề nhường thiền tăng tơ thiền nữ nhân di tăng thiên đại thiên thế giới toái vi trần nữ ý văn hạ thị vi trần chúng ninh vi đa phụ tu bồ đề ngôn tâm đa thế tôn hà dị cổ nhường thị vi trần chúng địa trụ giả phân tấn bất huyết vì thị vi trần chúng sở di giả hà Phan thuyết vi trần chúng tấn vi trần chúng thị dân vi trần chúng thế tôn Như Lai giờ thuyết tam thiên đại thiên thế giới tức vi thế giới thị dân thế giới hà di có nhân thế giới thiệt hữu giả tân thị tư nhất hiện tượng Như Lai thuyết nhân hiện tượng tân phi nhất hiểm tướng thị dân nhất hiểm tướng tu bồ đề nhân hiện tượng giả tân thị ban ca thuyết tam phạm phu chỉ nhân tam trước kỳ sự tu bồ đề nhược nhân ngôn Phật thuyết ngã kiến nhân kiến chúng sinh kiến thọ giả kiến tu bồ đề ngư ý văn gia thị nhân giải ngã sở tuyên nghĩa phụ phân gia thế tôn tí nhân văn giải Như Lai sở thuyết nghĩa hạ dị cổ thế tôn thuyết ngã kiến nhân kiến chúng sanh kiến thọ giả kiến từng phi ngã kiến nhân kiến chúng sinh kiến thọ giả kiến thị dân ngã kiến nhân kiến chúng sinh kiến thọ giả kiến tu bồ đề văn nâu đà la tam miêu tam bồ đề tâm gia ư nhân thiết pháp ứng như thị tri như thị kiến như thị tính giải bất sinh pháp tướng tu bồ đề sở ngôn văn tượng gia Như Lai thuyện tướng vi pháp tướng thị dân pháp tướng tu bồ đề nhược hữu nhân dị man vô lượng a tăng kỳ thế giới thất bảo trì dùng bố thí nhường ngô thiền nam tơ thiền nữ nhân phản bồ đề tâm gia trì ư thơ kinh đại chỉ tơ cô kê đặng thọ tri động cùng vì nhân duyên thuyết kỳ phương thắng bị văn nhân duyên thuyết ban tương tượng như ban đồng hà dị cô nhân thiện nô vi pháp như mộng huyền bao ngân như lỗ diệp như điện ứng tác như thị quán văn thuyện thơ kinh di trưởng lão tu bồ đề cập chư tỳ kheo ni ngưu bà tăng ngưu bà di nhất thiệt thế gian thiên nhân đã tu la văn phật sở thuyết giải đại hoan hỷ Tin đo vùng ân kim cang ban nhà ba la mật kinh ban nhà vô tận chân ngôn Việt Nam mơ bát cha Phật đế bát rì nhà ba la mật đa duy nát điệt tha ngàn học rì địa rì thất rì tu rô rì tam ân lần trì văn gia duy thoa ngã kim cang tâm chân ngôn đàn nô luân ni ta bà ngàn nô luân ni ta bà ngàn nô luân ni ta bà nga bồ huyền chân ngôn nam bồ hằng ra đàn ra đa ra già khế
khê ra cụ trụ ma ra hộ ra hồng hà tô đạt loa ngông bát loa ta bà nga con ngồi hưởng chân ngon đàn ta ma ra gì ma nặng tặng con ra ma nga trường cạp ra ngông kim cang bộ huyệt chân môn đàn ngô rô xả duy bụng khê toa nga an nô rô gia duy mùng khê toa nga an nô rô gia duy mùng khê toa nga nhất hồi hưởng chân như thiệt để tâm kế hiệp nhi ơi hưởng vô tương vẫn quả bồ đề niệm viên bản tam hội hưởng pháp giới nhân thiện chúng sanh đồng sanh tịnh độ ma ha bát nhã ba la mật đa tâm kinh quan tự tại bồ tát ranh tâm ban nhà ba la mật đa thời chiếu kiên ngũ ân dài công đô nhân điện ngũ ân gia lời từ đăng bân gì không bân gì đăng thức thì không thức sắc tượng hình thức diệt phục như thì trả lời từ thì chư ban công tượng bần sanh bần diền bần co bần tình bần tăng bần giam thì cố công trung vô răng vô thọ tượng hình tương vô nhàn nhị thì thiện thân đi vô sắc thân hương vì trúc pháp vô nhàn giới nay chỉ vô nghe thức giới vô minh diệt vô minh tần nay chỉ vô lao tự diệt vô lão tự tần vô khổ tập diệt đạo vô trí diệt vô đắc vì vô rơ đăng của bồ đề tam thoại ban nhà ba la mật đa của tâm vô quay ngài của vô ngự vùng phổ viên lý thiên đạo mộng tượng cô cân thiên bản tam thế vân ni ban nhà ba la mật đa của đăng a nầu đa la tam miêu tam bồ đề bồ tri bát nhà ba la mật đa thì đại thần chủ thì đại minh chủ thì vô tương cho thì vô đăng cho đăng trời nhân đế gọi chân điện bánh đa vô tuyên ban nhà ba la mật đa chủ tương tuyết chu việt yên đế ba la yết đế ba la tăng yết đế bồ đề tát ba yên đế ba la tăng yên đế bồ đề tát ba nga yên đế ba la tăng yết đế bồ đề tát ba ngã niệm từ tung vô lượng kiếp ma thân viên minh tấn tác trần lao xuất sanh nhập tự thọ luân hồi với tràng thu hình tao khổ sợ tống tư thiểu thiện sanh nhân đạo Phật ngộ di phong đăng xuất gia phi truy tước phát loài sa môn vì giới phá trai đa quả hoàn hoài sanh hài vật vô tư niệm đàm nhục san oan dương về chúa chúng nhân tai thực tự sâm màn tam bảo tư duyên đa hộ dùng ta màng ác câu vô yểm tung đam dâm thì tựu dự hoang mê màn Phật kinh thắng bản đại thừa bội nghĩa vô thân huy sự trường văn quá sức phi dương kỳ đức hình tai lạc hòa yểm tha năng cuồng ghê vô cần lời dân đậu câu thì phi tránh nhân ngạc niệm tà tư vô tàm tức kinh phù trào tán vì thương đình truy phạm nhân sự dụ tin duyên trì tùng Phật kinh duy khốn khổ ngoài hiện oai nghi tăng xiểm trả lùi ngoài hạ màn cẩn sơ cuồng lại đoan quân tô tự thủy mân san tận tham lam vô ý sĩ giả điên huế bổn tương hạ dùng
Đại hài phù thí bất cứu tình, kỳ vô nhất niệm khả tư thân, tất đọa tám đồ ân chúng khổ. Nguyện bốn sư vô lượng thọ, quan âm thế chí thân hiền tăng, đồng truyền oai quang phổ chiếu lâm. Hồng chứng gia hàm cứu bạt, vô sĩ kim sanh như tội chướng, lục căn tam nghiệp chúng khiến vô. Nhất niệm viên quang tội tận không, đăng đồng pháp giới hàm thánh tình. Phụng kinh công đức thù thắng hành, vô biên thắng phước giai hồi hướng. Phổ nguyện pháp giới chư chúng sinh, tóc vàng vô lượng quang Phật sát. Nguyện gì thử thu thắng công đức hồi hướng, nguyện cầu Phật nhật tăng huy pháp luân thường truyền. Phong điều vũ thuần quốc thái, dân an thế giới thân bình chúng sinh an lạc. Nhất tâm cầu nguyện hiền tiên đệ tử chúng đăng, đa sinh tội chướng nghiệp chướng báo chướng. Phiền nào tai nạn tật bệnh tận giai tiêu trừ, sa số phước tường giai vân tập thân cung trang kiền mạng. Vì bình an sở cầu như nguyện, phó nguyện pháp giới đa sinh phù màu. Thân thế phù màu hiện tại sở sân phù màu. Lùng thân quen thuộc lùi thể tôn thân, hướng linh liệt vì đóng nương Phật pháp tăng lực. Siêu thoát mê đồ siêu quý tịnh độ, phó nguyện âm siêu dương tình hài yến hạ thân. Pháp giới nhân thiên tề thần Phật đạo, từ quý y Phật đương nguyện chúng sanh. Thế giai đại đạo phát có thượng tâm, từ quý y pháp đương nguyện chúng sanh. Thâm nhập kinh tạng, trí huệ như hải từ quý nghi tăng. Đương nguyện chúng sanh thống ly đại chúng, nhất thiết vô ngại. Nguyện dị thử công đức, vô cập nhất thiết. Đăng dự chúng sanh giai cộng thân Phật